làm ấy anh. Vâng, em đi làm công nhân cho Samsung anh ạ. Thế em vi phạm gì anh? Em anh thổi nồng độ cồn cho tôi. À, thổi nồng độ cồn là vâng anh ạ. Anh đưa em thổi đây. Đây anh xem em có gì không? 16 độ luôn anh ạ. Đây anh cầm giúp em ấy. Anh cầm giúp em ấy. Em còn uống tí rượu mà. Vâng. Em làm công nhân nha mọi người. Bô nhích thế này anh thấy thế này. Vâng. Em đây xe em có giấy tờ đàng hoàng anh ơi. Giấy tờ đàng hoàng luôn. Đấy, mua bảo hiểm em thừa ơi. Anh ơi em đang đi đường làng. Em đang đi ở đường làng anh ạ. Vâng. Giấy tờ em để quên, vợ em cầm rồi. Vâng. Đây em đi làm công nhân này, anh nhìn em bô nhích thế này cơ mà. Em đi làm công nhân mà. Đấy, có nhiều tiền đâu anh. Đấy, chỉ sợ mưa gió vào đầu nên là cứ phải đội áo mưa qua túi bóng lên đầu. Đây, đây, đây. Đây. Đây, đây, đây. Đấy, chó nhà em nó thế này anh ạ. Ôi, mọi người tham gia giao thông thì đừng uống rượu nhá. Đội mũ bảo hiểm nhá. Chấp hành nghị định CB của Bộ Luật Giao Thông nhá. Nhớ phải đội mũ bảo hiểm mới lại trang bị cho mình phải những bảo hộ đàng hoàng nhá. Với lại không uống rượu và tham gia giao thông khi mình uống rượu nhá. Mà uống rượu trong giao thông thì phạt từ 80 từ 60.000 đến tận ơi con chó ra. Từ 80.000 từ 60.000 đến bao nhiêu nhỉ? Đến 600.000 đấy. Nào cảm ơn đi, em ra đây cảm ơn anh, cảm ơn nằm xuống. Cảm ơn nằm xuống cảm ơn. Cảm ơn. Đây vợ con em đây này. Nào, cảm ơn. Nào, có mẹ em bên đây. Có mẹ mày ra đây, không có mẹ mày mà không có bố mày thì làm sao mày có sinh ra cuộc đời này hả? Mày phải cảm ơn bố mày đẻ ra mày chứ. À mẹ mày đẻ ra mày chứ. Mà mày biết bố mày là ai không? Mày không biết đúng không? Mày chỉ biết mẹ mày thôi đúng không? Em mày đi à? Bố mày chơi mẹ mày lúc đấy mày chưa đẻ ra mày làm sao biết được đúng không? Mà bây giờ bố mày là chó nhà khác thì làm sao mày biết được? Chó nói làm sao được. Thôi xin chào mọi người nha, mọi người chấp hành luật lệ giao thông đàng hoàng nhá. Không uống rượu trước khi tham gia giao thông bất cứ các loại xe, kể cả xe bò, xe cải tiến, xe nam, xe hiếp. Xin chào tất cả mọi người, Long Chảnh Nguyễn Đốc chào mọi người nhá. Chào mọi người nhá, hôm nay diễn đến đây rồi, phê lắm rồi nhá.